Đây chỉ là quyết review, chưa đi quá sâu vào chi tiết. Và mình vẫn đang chờ bơn in xong mới test kỹ hơn. Mình so với các loa cùng phân khúc giá mà mình và bạn mình đang có, Sonos Play 5 đời đầu. Bose Sound Tracker H30, Bose Soundlink Dead Job Lê Cộng, Harman Kardon On C4, Harman Kardon Go Cộng Play, Master Q An chú ý, nó không chạy với Android nhé. Tuy là Bluetooth nhưng có dò tên được, có tìm DC không biết chạy với iTunes trên Windows Core. Mình có cài Windows nên có rõ. Ai mua rồi thì đừng lột miếng dán bảo vệ ở trên đầu nó nhé, lột ra nó dính vân tay kinh dị. Dính hơn mặt kiện iPhone ít nhiều.